Cosmo anh. Ừ. Giờ bên em cũng cần quay process của em luôn hả? Xưa giờ em cũng quay process này. Quay đủ hết luôn. Cũng hết. Phim gió đi. Cũng xiên. Ê, em kéo giùm anh cửa cho đỡ hết mấy lần. Xưởng ở ngoài bé hơn tao tưởng. Xe chưa? Người mới về nó đủ giờ hàng ngày. Lúc nào cũng vậy, ngồi bài đồ. Xưa là bàn kéo lũi, là bàn này là một, còn hiện tại là hai bàn. Ngon rồi gắt. Hẹn mãi bữa nay tới quay được không? Điều rồi còn tưởng học nữa. Ủa, bàn này đến chi? Mình ghé cái kiến lên. Cái kiến lên nó vẽ. Đứng cái tranh. Cái vùng đèn lên kiểm soát rồi nó có đúng vị trí rồi. Từ đó thì em điệp mẹ. Lát tao về tao dựng xá khúc đó, tự nhiên cái dính brand vô mà còn địt mẹ. Dạ của em chửi. Rồi được rồi, hai cái được. Mỗi bên hai miếng. Nó muốn dính cứ ngắt. Chậm quá. Này kính tiêu trong đây đó. Cái siêu trong. Má khít như lùa đít. Này anh thấy cái màu vàng nó đã che hết rồi nè không? Má khó canh bãi điện luôn. Em mất mấy năm để em làm cho nó khít nữa. Quay cái này. Cái này mà phải canh mấy cái ô vuông nó lên. Tối nha. Em dọn được kịp. Em có thể nha. Gì? Em có thể nha. Cái này đi bên tim nè. Cái nằm ngang. Hai, cho nên đi cấp hai. Không có chữa dính không anh? Cái gì? Để Đơn không? Tôi gác lên không?
Về hậu kỳ nữa. Cái quay là cái quay standard luôn á. Nó là file gì? Ra file MP4. Chỉ dựng thôi gì? Xong anh chỉ dựng ra. Bạn này cũng được 2018 tới giờ 7 năm. Sấy này thì thường khoảng bao lâu? Ok. Cái này tí. Yeah. Này là 219 này. Này 219 hả? 9 Là cái gì đi workshop gì ở Thái hả? Thái rồi tấm kia là năm vừa rồi. Này hả? 2003. 2023. Dưới rồi 2002. Cái tấm khác là kia khác rồi. Tấm thứ đây này là 2004. Thấy mấy cái tấm sau này màu sắc phong phú hơn đúng không? Chỉnh thành nữa. Cỡ nhiều hơn bàn tay này. Ủa, cái cuốn này bùm to anh luôn chứ. Yeah. Này cũng là English lên rồi. Cái này là em vẽ phát thảo. Giờ em vẽ tay thôi, mới scan máy em vẽ lại. Để cho mình coi lại cái này. Cái này là tác phẩm đang làm nè. Bản in giấy. Nè đây lên tự tin là chuyện đó. là cây này tự tin là Không thiếu gì ngoài tự tin. cái độ mỏng của nét. Nhưng mà tấm này là phải nét mỏng nhất chơi, đó là mỏng hơn mấy cái em đã luôn nè. Mỏng nhất hả? Cho mình có mỏng nhất em từng làm. Không được thì thôi. Vậy hỏi là hỏi tranh ảnh gì hết. Viết thú vị. Nãy nhìn vẫn tưởng là cái này là một cái loại giấy vàng mà nó có texture sẵn. Không, cái đó là em không có dùng cái gì đây hết. Cái là nó còn bước là xử lý về mặt kiến. Xử lý về mặt kiến tùy vô cái texture như thế nào.